Và đây chính là bữa ăn trưa của chúng ta. Hôm nay mời mọi người cùng Khoai tới với Bali. Chúng ta sẽ cùng nhau học nấu rất nhiều món ăn truyền thống của người dân nơi đây, cùng với nhiều loại sốt samba đặc biệt. Nhưng mà để tới được cái căn nhà để học nấu ăn này á, thì chúng ta phải băng qua một cánh đồng ruộng bậc thang rất nhiều trắc trở. Ở nơi đây Khoai gặp nhiều sự cố lắm mọi người. Và sự cố khủng khiếp nhất đã làm cho Khoai mất 2 tiếng đồng hồ ngồi yên một chỗ. Trong tập này chúng ta còn được gặp nhiều cô chú lớn tuổi trong những cái quán nhỏ ven đường và nấu những cái món ăn cũng nhỏ nhỏ. Giống như chú này mọi người sẽ thấy chú nấu một món làm từ bột gạo, từ chuối tươi. Không phải là bánh chuối giống bên Việt Nam mình đâu nha. Chú sẽ nấu ở trên một cái chảo không dầu không mỡ và xài một cái dụng cụ quét bằng cái cùi của trái dừa khô. Trong tập này chúng ta còn cùng nhau tham gia một lễ hội đặc biệt của người dân Bali, 210 ngày mới tổ chức một lần. Và ý nghĩa của buổi lễ hội này cũng rất là bất ngờ. Nó liên quan tới những thứ mà mình hay xài trong cuộc sống: máy cắt cỏ, muỗng, nĩa, xe hơi, xe máy hay là dao kéo. Mọi người có đoán được lễ hội này liên quan tới chủ đề gì không? Giờ thì mời bà con cô bác mình coi clip với Khoai nha. Và nhớ là coi tới cuối clip nha. Tại clip này dài tới 1 tiếng mấy đồng hồ lận. Sợ bà con cô bác mình coi không nổi. Chúc mọi người coi clip thiệt vui nha. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và Khoai đã thức dậy rồi, sau lưng Khoai chính là khách sạn mà Khoai ở tối hôm qua. Và trước mặt Khoai là một khung cảnh không vui chút xíu nào. Nhìn thấy ghê quá mọi người nhìn nè. Mưa tới rồi, trắng xóa một bầu trời luôn. Và cái chỗ Khoai ở có view xuống thung lũng đẹp lắm. Nhưng mà mưa gió như vậy đâu có thấy được gì đâu. Bên kia còn có mây trôi lững lờ nữa kìa. Phía bên đó là đỉnh núi lửa mà hôm nay mây nhiều quá cũng không nhìn thấy luôn. Và vì lý do đó cho nên là Khoai nghĩ là ngày hôm nay sẽ là một ngày ướt át. Nhưng mà không sao, dân chơi đâu có sợ mưa rơi đâu mọi người. Ở đây dốc lắm mọi người. Đường nó kiểu giống như là đồi núi á. Nguyên một cái dốc, thiệt dốc ở trước mặt Khoai. Đây. Và mình có thể phóng tầm mắt ra xa, nhìn thấy nguyên cái thung lũng đằng kia. Vì đường xá ở bên đây chạy ngược với Việt Nam mình, người ta chạy bên tay trái á, nên là tới ngã ba ngã tư mọi người nhớ để ý cẩn thận nha. Đang trên đường tới quán ăn sáng thì Khoai thấy trên đường rất là nhiều những cái đoàn người mặc áo trắng để đi lễ. Hôm nay là một ngày lễ đặc biệt ở Bali, cho nên là bà con cô bác hầu như nhà nào cũng đi ra đường để mà hành lễ hết. Mọi người sẽ cùng gia đình mình đi tới những cái đền thờ. Chút nữa Khoai sẽ bật mí sau nha. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tới quán để ăn sáng. Một món ăn sáng rất phổ biến ở Bali. Và thường thì người ta sẽ ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều, ăn tối, ăn chơi gì cũng có thể ăn món này. Và đặc trưng của cái món bakso này chính là cái xe đẩy. Tại cái món bakso này thường sẽ được bà con cô bác bán dạo trên đường phố. Cho nên dù cái tiệm bakso này là có nhà có cửa đàng hoàng rồi, nhưng mà người ta vẫn để cái xe đẩy ở phía trước tiệm vậy. Làm cho Khoai nhớ tới mấy cái quán hủ tiếu, mấy cái quán bán mì ở Việt Nam mình ghê. Mọi người sẽ thấy người ta có một cái loại bún màu xanh nước biển bỏ lên trên. Xong rồi bỏ hành ngò. Dạ. Yes. The chicken. Nice. Delicious. Yep. Yeah, smells so good. And what this? Mix with this? Yes. Yes. You like? Yeah. One. Yeah. The chicken. Yeah. The beef. Yeah. Thank you. Yeah, welcome. Bakso là một cái món ăn sáng rất là đặc trưng và phổ biến ở Bali. Nhưng mà người ta vẫn có thể ăn bakso giống như là một cái món ăn vặt ở lề đường, hoặc là ban đêm người ta cũng ăn. Chỉ có điều là buổi sáng vì nó nhìn nó nhẹ nhàng, nó dễ ăn á, với lại nó nóng như này nên là được ưu tiên ăn sáng nhiều nhất. Ở đây Khoai kêu một cái tô bakso gà và một tô là bakso bò. Tô bakso gà của chúng ta sẽ gồm có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 viên. Rồi có bún ở phía dưới nè, rồi có hành phi và rau ngò nêm ở phía trên. Còn bakso bò cũng vậy, cũng có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ủa sao cái này nhiều hơn chút ta? Đếm lại coi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Cái này là mút bị lố tay này dương viên rồi nè. Cũng có hành phi với lại rau ngò.
Thật sự cái nước lèo làm cho Khoai liên tưởng tới cái nước lèo mà mình ăn hủ tiếu ở Việt Nam mình vậy đó. Nó thanh thanh, nó ngọt ngọt mặn mặn, thơm mùi hành phi với lại có mùi hành ngò phía trên mặt. Bò viên thơm thoang thoảng mùi bò và nó có độ dai dẻo dẻo của bột. Nhưng mà cái bột này á làm từ bột năng, tất nhiên là cũng sẽ có bột mì hoặc bột gạo tỷ lệ nhất định, nhưng mà bột năng vẫn là chiếm cái phần lớn, cho nên cái độ dẻo của bột năng á rất là đặc trưng. Nó dai dẻo dẻo, cảm giác giống như ăn một cái viên bò viên mà nó lai với ăn một cái cục khoai mỡ mọi người. Ăn món này là mình nhớ tới món bún bò viên ở Việt Nam, nhưng mà bún bò viên thì nhiều bún hơn. Ở đây Khoai có kêu thêm một cái tô cháo nhão nhão này để mà ăn chung với bát xô. Người ta có thể trộn ở trong bát xô hoặc là ăn riêng. Vậy là xong. Thank you. Sup sama. Bye bye. Vừa ra khỏi quán bát xô thì đặc sản của Bali đã xuất hiện. Và đây chính là đặc sản của Bali mọi người, kẹt xe. Ở Bali á, thì vì địa hình nó bị chia cắt, vì đảo Bali được hình thành bởi núi lửa, cho nên khi dung nham núi lửa nó phun trào và nó cứng lại á, thì nó sẽ tạo thành rất nhiều những cái rãnh đồng tâm với lại cái đỉnh của núi lửa. Cho nên đó là những con đường này á, là thường là những con đường độc đạo và nó sẽ thường bị ngăn cách với những con đường kia bởi những cái rãnh rất sâu, nên người ta đâu có làm cầu đi qua đi lại được nhiều. Thành ra là muốn đi đâu á mình phải vòng tới vòng lui, nên là cái đường á thứ nhất là nhỏ, thứ hai nữa là không có nhiều cái đường ô bàn cờ giống như ở Việt Nam hay là những đất nước khác, để tình trạng mà kẹt xe rất hay xảy ra. Khi mà đi vô mấy con đường nhỏ hơn thì mọi người để ý á, có nhiều chiếc xe hơi hai bên đường, cũng có mấy chiếc xe máy luôn, và người dân đang làm phép cũng như là treo những cái vật lễ lên trên mấy chiếc xe này. Cả đảo Bali ngày hôm nay đi đâu cũng gặp cái hình ảnh này hết. Đố mọi người vì sao? Mời bà con cô bác Minh cùng Khoai đi vòng vòng khu này để mà mình tìm hiểu thêm nha. Bật mí đây chính là ngày lễ rất trọng đại của người dân Bali. Cứ 210 ngày sẽ tổ chức một lần và hầu như gia đình nào cũng phải tham gia. Và tất nhiên là Khoai không thể nào mà bỏ qua được cái sự kiện này rồi. Khoai đang đi qua thì Khoai thấy có một cái ngôi đền đông người đang đứng tập trung lắm, nên là Khoai quyết định là mình sẽ chạy vòng tới, mình đậu xe, mình đi trong đó mình coi mọi người đang làm gì luôn. Trong cái ngày lễ mà liên quan tới kim loại này, tới những cái vật sắc bén, thì người dân sẽ phủ những cái tấm vải trắng vàng cúng những cái mâm lễ ở trên những chiếc xe, những cái công cụ làm bằng kim loại, những con dao hay thậm chí là cái máy cắt cỏ, người ta cũng đem đó để mà cúng luôn. Trong vòng 24 giờ sẽ giống như là niêm phong cái vật dụng đó lại để mà cầu cho may mắn, cầu cho sự an toàn, cầu cho một năm mà mọi người có thể sử dụng những cái công cụ đó một cách tốt nhất, sắc bén nhất và không có bị tai nạn. Và kể cả những cái loại máy móc hiện đại mà có liên quan tới kim loại thì người dân ở đây người ta cũng sẽ quy nó vô chung cái ngày lễ kim loại này luôn. Nguyên một cái dãy rất là nhiều những chiếc xe, người ta treo những cái vật cúng lên trên đó, để gạo lên trên và cả những cái mâm lễ, rất nhiều thứ đặc sản địa phương ở trong. Cho nên là ngày hôm nay là một ngày đặc biệt và Khoai may mắn Khoai ra đường ngay đúng ngày hôm nay luôn, cho nên là được nhìn thấy cái lễ hội này. Ở đây mọi người sẽ thấy có mấy cô mấy cô đang đội cái mâm lễ lên đầu để mà đi lễ. Wow. Hello. Khi mà bước vô trong cái sân á thì Khoai nhìn thấy rất nhiều những chị em phụ nữ đội những mâm lễ trên đầu. Và trước mặt của chúng ta chính là một cái cánh cổng trời, đi qua bên kia chính là ngôi đền. Và người ngoài đạo sẽ không được đi vô trong cánh cổng đó để vô trong ngôi đền, trừ khi chúng ta mặc một trang phục truyền thống đặc biệt của người dân Bali thì chúng ta có thể bước qua cái cánh cổng đó. Tất nhiên là cái giới hạn của bộ trang phục đó cũng chỉ cho mình tới được cái phía bên ngoài thôi. Còn để đi vô được cái cánh cổng phía bên trong nữa thì mình phải là người theo đạo Hindu mới được. Actually, you can pass if you use dress like this, but if you use dress like this only here only. Yeah, cannot pass there. Hiện tại là hình như là mấy đàn ông sẽ vô dân lễ trước, làm lễ trước, rồi mấy chị em phụ nữ và con nít sẽ ở ngoài này để đợi. Mấy chị á đội cái mâm đồ cúng ở trên đầu á
Nhìn đẹp lắm luôn, mà mặc đồ cũng đẹp nữa, cái mâm trang trí cũng đẹp. Và nghi thức đón thần linh rời khỏi ngôi đền chính thức bắt đầu khi mà tiếng cồng chiên vang lên. Hôm nay là một lễ hội đặc biệt. Người dân Bali ở nơi đây đang cùng nhau cảm ơn thần linh và cảm tạ thần linh về đã ban cho họ kim loại. Kim loại ở đây có nghĩa là những công cụ sản xuất. Muỗng nĩa mà mình ăn hàng ngày cũng được gọi là kim loại. Và xe máy, xe hơi mà mọi người chạy cũng được gọi là kim loại. Và người dân Bali hàng ngày, hàng năm họ có rất nhiều những lễ hội cảm tạ thần linh khác nhau. Bây giờ thì mọi người đang cùng nhau làm lễ để mà mời vị thần ở trong ngôi đền này và cùng nhau đến một cái ngôi đền khác cách đây vài cây số ở phía Bắc. Ở ngôi đền này thì người phụ nữ sẽ không có được vào làm lễ vì người ta quan niệm là phụ nữ sẽ có kinh quyền, chỉ có đàn ông mới được vô làm lễ thôi. Nhưng mà ở ngôi đền thứ hai thì người phụ nữ vẫn sẽ được vào trong cúng chung. Khoa thì chắc Khoa sẽ đứng đây để ngồi chờ cái lễ mọi người làm xong và thần linh họ rước và họ đi một đoạn mà mình sẽ đi chung một đoạn, xong rồi mình sẽ đi tiếp cái hành trình của mình chứ mình sẽ không có đi bộ chung đến cái ngôi đền kia. Khi mà chúng ta nhìn vào phía cổng trời của ngôi đền á, thì mình sẽ thấy bước ra hai vị thần đặc biệt, một vị thần màu trắng và một vị thần màu đen. Màu trắng đen là hai màu đối lập nhau và rất quan trọng trong văn hóa của người dân Bali. Và mọi người có đoán được màu trắng là gì và màu đen là gì không? Vị thần màu trắng là vị thần Barong, tượng trưng cho sự tinh khiết, cái thiện. Còn vị thần màu đen là vị thần Randa, tượng trưng cho cái xấu và những cái thử thách mà con người cần phải vượt qua. Như mấy lần mà Khoai có chia sẻ trong mấy cái chuyến đi Bali đợt trước á, thì màu trắng đen á là giống như cân bằng âm dương ở trong cái quan niệm của người Việt Nam mình vậy đó. Trong cuộc sống thì lúc nào cũng sẽ có cái xấu và cái tốt song hành với nhau. Không thể quá nhiều cái xấu và cũng không thể nào quá nhiều cái tốt. Hai cái đối lập nhau nhưng mà cũng cân bằng nhau. Đó là lý do mà người dân Bali rất thích những cái trang phục mà sọc caro trắng đen, tại vì người ta tin vào cái quan niệm này. Và ngoài hai vị thần mà Khoai vừa nói lúc nãy thì phía sau còn có một linh thú. Linh thú này có màu trắng và nhìn gương mặt cũng rất là dữ tợn luôn. Linh thú đó người ta cũng gọi là Barong luôn, cũng tượng trưng cho cái thiện. Barong có rất nhiều cách thể hiện khác nhau ở nhiều hình thù khác nhau. Và khi vị thần Barong vừa đi qua thì bà con cô bác sẽ cùng nhau đồng loạt đứng lên và đi diễu hành theo đoàn người này. Việc diễu hành này rất là phổ biến ở Bali và bà con người Bali á, coi việc diễu hành giống như là mình đang cùng nhau được đi chung với thần linh. Và những dịp lễ vậy á chính là lúc mà bà con ở đây có thể dâng đến thần linh những cái vật phẩm tốt nhất, cung kính nhất của mình để đổi lại sự ban phước cũng như là đổi lại sự thanh tẩy, giúp cho cuộc sống của những ngôi làng của người dân ở đây tránh khỏi được những cái điều xấu xa. Và không chỉ những ngày lễ lớn như vậy thì bà con mới đi diễu hành đâu. Hàng tháng thì đều có những ngày lễ khác nhau. Và nếu mọi người đi qua Bali du lịch á, sẽ rất thường xuyên gặp những cái đoàn người đi diễu hành theo các vị thần linh như vậy. Đây cũng là một nét đặc trưng văn hóa ở Bali và cũng là cách để giúp cho cộng đồng người dân ở nơi đây gắn kết với nhau và có thể lan tỏa văn hóa nhiều hơn. Ngôi đền ngày hôm nay Khoai đi là một ngôi đền nhỏ thôi. Còn những ngôi đền lớn của vùng, của đảo mà ở những cái vị trí rất đẹp. Nếu mà mọi người mà muốn tìm hiểu thêm về văn hóa thì có thể đến những ngôi đền này để mà quan sát. Nhưng mà cũng rất tiếc vì mình là người ngoại đạo nên thường mình cũng chỉ đứng ở ngoài mà nhìn thôi chứ không thể nào mà tham gia trực tiếp cùng bà con được. Giờ thì chào tạm biệt ngôi làng nhỏ này, mình sẽ cùng nhau thẳng tiến tới một ngôi làng khác, nơi mà có một món ăn sáng cũng rất nổi tiếng đến từ hai ông bà lớn tuổi rồi. Món này có cái tên dễ thương lắm mọi người, tên là lắc lắc. Bên tay phải có một cái tiệm nhỏ. Đây. Đây thì sao? Đắk Lắk à? Không. Đắk Lắk Human. Đúng rồi. Vợ chồng nhìn thử nha. Không thấy ai hết ta. Hello. Lắc lắc. À, cô nói là có mấy cái không, you can make it. Hết rồi hả cô? Hết rồi. À, cô có thể làm món lắc lắc mới được không? Tại con muốn nhìn thấy cách cô làm.
Món này đơn giản lắm mọi người. Bột gạo được lên men, sau đó sẽ được tráng lên trên một cái chảo bằng đất nung. Với nhiệt độ cao á, nó sẽ có rễ tre, nó giống như bánh bò nướng của Việt Nam mình. Sau khi cái chảo đất nung đặc biệt nó nóng thì chú sẽ có cái cục sơ dừa, chú chùi cho nó bớt bụi đi. Rồi chú sẽ bắt đầu đậy nắp lại cho nó nóng thêm nữa. Phần bột để mình làm món lắc lắc này á thì được làm từ bột gạo, xong rồi cho lên men nhẹ nhẹ. Khoai cảm giác nó gần giống như là bột bánh căn hoặc là bánh xèo của miền Trung mình vậy đó. Giờ thì chú sẽ thử cái bếp lại lần nữa, coi coi cái chảo của mình nó đã đủ nóng chưa. Khi mà đủ nóng rồi, chú lại quét thêm một cái lần nữa cho nó sạch. Rồi mình sẽ chính thức bắt đầu đổ bánh. Rồi mình múc gói bột nè, mình chan lên trên, mình dàn đều ra. Và bột nó sẽ bắt đầu có rễ tre, nó có lỗ lỗ, nhìn giống như đang đổ cái bánh căn ở Việt Nam mình ghê. Chỉ có điều là bánh căn mình là trong một cái khuôn, còn cái này trên một cái chảo mỏng. Xong rồi chú sẽ để từng cái lát chuối lên trên mặt. Ở ngoài đường xe hơi ồn, mọi người thông cảm Khoai nha. Chú sẽ để chậm chậm luôn. Chuối này là chuối chín rồi. Và mọi người thấy ở bếp của chú nè, chú treo nhiều nẻ chuối lắm. Chắc là chín tới đâu thì bán tới đó. Dừa nạo cũng sẽ được để lên cuối cùng. Chú dễ thương, chú cười với Khoai. Sau khi để dừa nạo xong thì chú sẽ bắt đầu đậy nắp lại. Rồi mình sẽ đợi khoảng tầm 4-5 phút nó sẽ chín. Yeah, good. Very good. Cô chú bán ở đây từ 2009 mà Khoai nghĩ chắc là cô chú làm cái món này cũng lâu lắm rồi. Lắc lắc là một cái món ăn mà ăn sáng, ăn vặt, ăn chơi rất phổ biến ở Bali. Và mọi người có thể ăn rồi uống trà hoặc là uống cà phê. Và ngày hôm nay thì mình không uống trà uống cà phê, mình chỉ ăn món này giống như một món ăn sáng thôi. Và cái cảm giác mà ngồi đây nhìn cô chú làm mọi thứ chậm rãi, từ từ. Mặc dù là gần ngay cái mặt đường xe cộ rất là ồn ào á, nhưng mà Khoai nhìn cô chú, cái Khoai tự nhiên Khoai cảm giác là mọi thứ nó chậm lại, nó bình lặng lại luôn. Nhìn những cái bức tranh ở trên tường, những cái bằng khen, những cái hình ảnh kỷ niệm của cô chú mà treo khắp nơi trong quán. Cái quán nhỏ xíu à, chắc là 1, 2, 3, 4 cái ghế. Rồi mọi thứ cô chú làm từ chậm rãi. Một cái bánh mình muốn ăn mình cũng phải đợi 6-7 phút. Cái lắc lắc đầu tiên của Khoai đã được ra lò. Nóng hổi luôn mọi người. Mình để lên trên cái lá chuối. Và nó có rễ tre, mấy cái lỗ nhỏ. Xong rồi có dừa, có chuối và bốc khói nóng hổi. Có một cái cảm giác mà khi ăn bánh này nữa mà Khoai thấy gần giống, đó chính là mình đang ăn cơm cháy mọi người. Mình đang ăn cái lớp cơm cháy ở dưới đáy nồi, xong rồi kết hợp thêm cái mùi chuối tươi, còn với vị béo béo của dừa nạo. Ô, đỡ cắn trúng miếng lá chuối. Tại vì cái bột gạo á, cô chú không có nêm nhiều, Khoai nghĩ có một xíu muối cho nó có vị mặn thôi. Dừa nạo cũng không có nêm đường luôn, cho nên nó là ngồi gần đường phải sợ xe nó hốt Khoai đi quá. Mọi người sẽ nhìn thấy cái kết cấu bột á, gần giống như là bánh căn. Bánh căn ở Việt Nam mình, bột gạo được lên men xong rồi được nướng ở dưới một cái chảo bằng đất nung, không có dầu mỡ gì hết. Dừa nạo cũng không có nêm đường, bột cũng không có vị ngọt. Vị ngọt tới từ cái vị chuối chín tự nhiên á. Khoai đang cảm giác Khoai đang ăn một cái bánh căn hương vị chuối và dừa nạo vậy á. Cái bột này khi mà nướng ở trên đất nung nó ra cái cảm giác giống cái bánh căn lắm. Chỉ có điều là nó giòn hơn, nó mỏng hơn, tạo cho mình cái cảm giác á, nó khô hơn là so với bánh căn. Mà điều đặc biệt ở đây mọi người nhìn thấy á, chú treo rất là nhiều những bức tranh, những cái bằng chứng nhận, những cái kỷ niệm mà chú có được trong cái công việc làm lắc lắc của chú. Ada bupati. Ada bupati. Ada gubernur. Gubernur Bali. Nama wandering at Bali. Mau berbeda. Mặc dù là bất đồng ngôn ngữ, Khoai không hiểu chú nói gì, nhưng mà nhìn vô mắt chú thì Khoai cảm giác được là chú rất tự hào vì những gì mà chú và cô đã đạt được nhờ vào cái món ăn truyền thống lắc lắc này. Terima kasih telah memasak makanan lezat seperti itu. Chào tạm biệt cô chú, chúng ta sẽ rời khỏi ngôi làng này, đi xuyên qua cái hẻm vượt kia và đến với cánh đồng ruộng bậc thang xa xa. Có nguyên một cái mảng màu xanh xanh lợt lợt, đó là cái khu ruộng bậc thang nổi tiếng nhất nhì Bali.
và được mệnh danh là nơi ngắm ruộng bậc thang đẹp nhất Bali. Mùa này thì Khoai nghĩ là lúa người ta gặt rồi, hoặc là người ta đã mạ được lúa mới rồi, nhưng mà không sao, mình cứ chạy qua để coi cái ruộng bậc thang này, xem tí té xe mọi người. Ruộng bậc thang này có gì mà nổi tiếng như vậy? Cái con đường đi vô ruộng bậc thang này Khoai cố tình chọn cái con đường tắt, cho nên là cái đường nhỏ nhỏ đẹp lắm, nguyên một cái thác, một cái suối nhỏ bên cạnh đường luôn. Ôi nhìn mát quá ha. Đẹp nè. Wow. Cổng có hai bên luôn. Quá Nhưng đẹp. mà ở khu vực này có nhiều ruộng bậc thang khác nhau, và Khoai đã đi lộn qua một cái ruộng bậc thang khác gần ruộng bậc thang đó. Hello. How much for one person? 10,000. 10,000. And your motorbike is 2,000. Ah. Susaman. Yes, Susaman. Okay. Yeah. Yeah, okay. Thank you. Next, where you from? Chinese? Yeah, Vietnam. Vietnam? Yes. Oh, Vietnam is good. Oh, thank you so much. Susaman. Yes. Thank you. Yeah. Dự tính của Khoai á, là Khoai sẽ đi cái ruộng bậc thang bên kia, nhưng mà Khoai cứ nghĩ là cái đường ruộng bậc thang bên đây là cái đường đi tắt mà mình có thể tới được, để mà đi qua cái ruộng bên kia. Tại chỗ này cũng đi ngang qua cái cánh đồng ruộng bậc thang đẹp thì đẹp nè. Khoai nhìn trên bản đồ Google Maps á, Khoai thấy chỉ vậy đó. Ai dè đi theo cái đường này là mình phải trả tiền, trả một cái phí vô cổng nhỏ nhỏ. Và khi mà tới nơi thì cái ruộng bên đây trụi lủi, lúa người ta mới bắt đầu trồng nhỏ xíu à. Thành ra là nhìn ở trên xuống thì nó cũng hơi sơ sát một chút, nó chưa có đẹp. Nhưng mà cái quan trọng nữa là cái ruộng bên đây á, không có một bóng người tham quan luôn. Mà mình đi hoài sao không thấy khách du lịch đâu hết. Tới khúc này là Khoai cũng ráng cứ chạy tới, tại lỡ mình trả tiền vé mà. Thì cuối đường Khoai thấy có một cái mương nước. Cái mương nước này cũng nổi tiếng nha, tại người ta hay tới đây người ta tắm, người ta bơi, người ta lội vào mấy cái mùa nắng nóng á. Nhưng mà mùa này là mùa mưa, đâu có ai tới lội tới tắm đâu, có một mình. Rồi mình nhìn cảnh này mình nhớ quê quá chừng nhớ luôn. Tự nhiên đi du lịch Bali mà tưởng đâu là đi miền Tây không mọi người. Quá đẹp luôn. Dù lúa không có, nhưng mà nước nhìn trong xanh cũng thích lắm luôn. Trời hôm nay cũng không có nắng luôn. Mình đi chơi ngay cái ngày không có gì hết. Có mưa. Ồ, cái này mà hồi nãy mướn cái phao xem thẳng ở đây chơi. Trong veo luôn. Đẹp thế. Trời ơi, quá đẹp. Rồi con gì kêu dữ vậy? Con vịt. Thôi từ từ. Đi được không? Chiêu quá vậy. Có vẻ người ta đóng cửa rồi. Hôm nay là thứ bảy đó mà không có khách luôn. Trời ơi, cái gì bình thường đây tắm cũng thích ha. Trời. Ủa rồi giờ sao? Rồi đi ra không có dòng rồi. Trời thì sắp mưa, mấy con ve thì kêu, xung quanh không một bóng người. Sao cái khu du lịch này làm cho Khoai nhớ quê quá mọi người. Cảm giác hồi xưa ở quê tới mùa mưa xong cái ở nhà một mình cái mưa, xong rồi ve kêu, tự nhiên thấy hiu hắt ghê á. Hôm nay đi ruộng bậc thang nhưng mà hôm nay chúng ta đã sai lầm, chúng ta vô một cái nơi mà không có một khách du lịch. Người ta đi cái mùa lúa chín hoặc là cái mùa mà lúa xanh mướt, còn mình đi cái mùa mà lúa mới bắt đầu gieo mạ, trơ gốc vậy. Khung cảnh không có gì hết trơn. Bình thường á, mấy con kênh này là người ta mướn phao cái người ta nhảy xuống người ta bơi đã lắm, là vui lắm. Kiểu đây người ta gọi là công viên nước tự nhiên á. Nhưng mà hôm nay thì đúng là tự nhiên thiệt. Tự nhiên đi vô trong đây chi cho nó chán vậy trời. Mình sẽ đi thẳng tiếp theo, bên kia còn một cái khu ruộng bậc thang khổng lồ nữa. Hy vọng là bên đó nó vui hơn, đẹp hơn một chút. Đi tranh thủ chứ không trời mưa mất. Nhưng mà đúng là cái miệng Khoai xui dữ lắm luôn á. Khoai nói trời sắp mưa và trời kéo mây tới thiệt sự luôn. Và hai đứa khi mà nhìn bầu trời càng ngày càng tối sầm lại á thì chạy không kịp mọi người. Vừa mới chạy ra cái cổng bán vé thì trời cũng mưa lớn luôn. Chắc chú ở đây luôn hả? Dạ. Đừng nói chú tưởng đâu có người tới mua vé.
Chú đã khóa cửa và kết thúc ca làm việc ngày hôm nay. Những lúc trời mưa như vậy, Khoa nghĩ là chúng ta nên ngồi học thôi. Tại vì xung quanh không có gì cám dỗ, không có gì để ăn, không có gì để uống. Xung quanh là rừng cây nữa, mà mưa nữa. Nên là học là tốt nhất. Khoa sẽ học Anh văn với ứng dụng Elsa Speak, một ứng dụng quen thuộc mà Khoa đồng hành mấy tháng nay. Hi Elsa. Khoa nghĩ là mình sẽ nói một cái chủ đề gì đó thú vị, hấp dẫn, ví dụ liên quan tới đồ ăn chẳng hạn. Tại vì Khoa đang đói bụng quá. Hello. Imagine your own scenario and watch it come to life. What kind of role play scenario would you like to do? Maybe we can talk about food because I'm so hungry now. The scene takes place in a bustling food market. You will be a food vendor trying to sell me, a hungry customer, your delicious dishes. Được, Khoa nghĩ là Khoa bán đồ ăn được. Hungry customer. Are you ready to start, or do you want to change anything? Okay, so good. Let's start. Hello. What do you have for sale here? Today we have spring roll, we have chicken, we have beef, and we have salad. What do you want? I would like to try the spring rolls, please. How much are they? Ủa, vừa mới vô mà hỏi giá tiền rồi. Khách hàng này thực dụng á mọi người. Người ta phải hỏi đồ ăn có ngon hay không. Tự nhiên hỏi là đồ ăn bao nhiêu tiền. Mình sẽ thử báo giá $1,000. $1,000 for one dish. That sounds good. I'll take one spring roll. Vừa mới mở tiệm ra mà gặp khách sộp mọi người. $1,000 cho một dĩa gỏi cuốn. Biết là tình huống giả định thôi, nhưng mà cũng kiểu vui vui. Học nó cũng sẽ đỡ chán hơn. Trong những cái lúc mà trò chuyện với AI vậy nè, nếu mà Khoai bị bí từ, không biết xài gì á, thì AI cũng sẽ bắt đầu gợi ý. Và dựa vào trong cái gợi ý đó, mình có thể dễ dàng trả lời một cách nó lưu loát hơn. Và nó nối tiếp được cái câu chuyện với AI. Okay, wait 5 minutes, I will come back later. Thì sau khi mà mình học xong á, thì Elsa sẽ cho mình một cái bảng giống như là tổng kết lại những gì mà mình vừa học, rồi đánh giá mình coi mình có ở mức độ bao nhiêu, và sẽ đưa cho mình một cái bản báo cáo để mà mình có thể dựa vào đây mình có thể học tốt hơn và chọn những cái phần học tiếp theo trong tương lai phù hợp hơn. Ví dụ như ở phần ngữ pháp thì Elsa cũng cho Khoai những cái chỉnh sửa và những cái đề xuất câu có thể thay thế cái câu mà Khoai nói lúc nãy. Thì Khoai gắn bó với Elsa cũng được vài tháng rồi, và Khoai cảm giác là Khoai có thêm một xíu tự tin và phản xạ hơn trong việc mà giao tiếp với lại người bản địa. Khoai thấy Khoai rất là may mắn khi mà Khoai đã đăng cái việc học Anh văn của Khoai khoảng mấy tháng trước lên trên mạng xã hội. Cả tiếng đồng hồ mới có một chiếc xe chạy qua. Nếu mà mọi người muốn học Anh văn giống như Khoai á, thì nhớ vào cái đường link bên dưới và nhập mã mà Khoai để bên dưới nha. Mình sẽ được giảm giá tốt hơn nhiều so với việc là mình lấy cái giá mà ở trên ứng dụng. Với lại lần này mà mọi người mà đăng ký học á, thì mọi người sẽ được học một cái phiên bản nâng cấp hơn của ứng dụng Elsa Speak. Để Khoai mở một cái mà đăng nhập một cái nick mới để mọi người có thể xem kỹ hơn nha. Khi mà lần đầu tiên mình đăng nhập Elsa thì Elsa sẽ hỏi mình rất là nhiều những cái thông tin cơ bản như sở thích nè, mong muốn của mình trong tiếng Anh, cũng giống như là tự mình đánh giá năng lực của mình trong tiếng Anh ra sao. Nhưng mà có một cái điều mới mà Khoai rất thích, đó chính là chọn ngữ điệu trong tiếng Anh mà mình muốn học. I'm excited to help you on. Hey buddy, are you excited to learn? Hi there mate, ready to learn some English? We'll take a good day. Let's explore the English language together. Hello. Let's start learning English. Hello. Let's start our English learning journey. We'll go at your pace. Sau khi mà khảo sát xong á, thì AI sẽ đưa ra một cái lộ trình học siêu cá nhân hóa luôn. AI sẽ nhắc nhở mình học mỗi ngày nè, rồi sẽ lựa chọn những chủ đề phù hợp với sở thích của mình, phù hợp với cái mong muốn rèn luyện của mình, dễ tới khó đều có thể học được. Mọi người nếu có học Anh văn thì học chung với Khoai nha. Cuối cùng thì mưa cũng đã tạnh rồi mọi người, mình sẽ rời khỏi cái phòng bán vé này. Tạm biệt văn phòng bán vé. Không biết nữa quên gì là hồi quay lại thôi. Hay đi đường ngoài nhanh hơn ta. Rồi mưa xong nhìn nước à, cuồn cuộn luôn, hết trong lành rồi. Giờ thì Khoai sẽ đi xuyên qua một khu rừng và chúng ta sẽ tới được cái nơi bán vé của cái ruộng bậc thang mà nổi tiếng nhất nhì Bali. Hồi nãy đi lộn đường, giờ mình quay lại đường cũ, mất nguyên một cái khoảng thời gian để đợi trú mưa luôn.
Yes. Please buy ticket here. How much for one person? One person 50,000. 50,000. Hiện đại nha. Please you keep don't loss, yeah. Okay, thank you so much. Thank you so much. Soup salmon. And be careful. Oh, thank you. Yeah, this way. Only one strike, yeah. Giá vé ở đây mắc gấp 10 lần giá vé bên kia mọi người. Giá vé ở đây mắc gấp 5 lần giá vé bên kia, cho nên Khoai nghĩ chắc là nó phải hoành tráng và đẹp hơn nhiều, cho nên nó mới mắc hơn 5 lần như vậy. Mình đang chạy vô và phía trước Khoai là bắt đầu có một vài cái ruộng bậc thang xuất hiện. Đẹp hơn nhiều luôn á. Mà nhìn khúc này thôi, còn cái này lúa nó cao. Lúa bắt đầu xanh xanh rồi nè. Cũng được. Cảm thấy cũng có gì đó để mà ngắm nhìn. Và cảm thấy là hình như cũng có khách du lịch, chứ không phải chỉ một mình. Kìa, có khách du lịch đi bộ kìa. Mà trên này là cái đền ha. Không, cái đền ở cái khu khác nữa. Mình đi xong này mình mới qua đền. Đây là một cái đoạn đường mà mình có thể đi bộ buổi chiều mọi người. Mình có thể vô đây đi bộ ngắm nhìn cánh đồng lúa và kiểu lắng nghe thiên nhiên. Còn như Khoai là Khoai đang đi xe máy tạch về, Khoai cảm giác là Khoai mắc cỡ quá, Khoai đang phá vỡ bầu không khí thiên nhiên của mấy bạn khách Tây này. Ôi xin lỗi mấy bạn nhiều, mình sẽ đi nhanh qua đây liền. Tại vì cái đường này á, nó chạy sâu xuống dưới nên là bình thường người ta vẫn cho khách đi xe máy vô, chứ không phải là đi xe máy là sai nha mọi người. Cũng đẹp quá ha. Wow, Nó rộng bạn. cũng đẹp thiệt mọi người ơi. Nó xanh một màu xanh luôn á. Nó có thể không đẹp theo cái kiểu mà lúa chín, nhưng mà nó sẽ là một cái màu xanh rất là dịu mắt sau khi mà trời mưa nữa. Rồi cái không khí nó mát mẻ nữa. Hay là mình Cao quá ta. Hay là mình kiếm cái chỗ đẹp đẹp mình đậu lại ngay cái chỗ cái chú này đang đứng nè. Mình đứng ở đây chắc cũng đẹp nè. Ở đây là xe của bà con nông dân ở đây, người ta đi thông ruộng, người ta đậu lại. Đây cũng được. Đi bộ lên hả? Anh đâu biết, anh kiếm chỗ đi bộ by flycam. Chú này chắc đang đi thăm lúa của chú. Và mọi người sẽ nhìn thấy này, nhiều người dân người ta cũng đi xe máy trong đây, tại vì đây là ruộng của người ta. Dễ thương quá. Lý do mà Khoai muốn tới ruộng bậc thang này mọi người đơn giản đó là hồi xưa ở trên clip Bali của Khoai có giới thiệu một cái ruộng bậc thang á, nhưng mà ruộng bậc thang đó là dành cho khách du lịch, còn ruộng bậc thang này là cũng dành cho khách du lịch, nhưng mà có một điều khác biệt là người ta trồng lúa thiệt để mà canh tác, để mà lấy gạo ăn, cho nên nó đẹp, cho nên là chính quyền mới rào lại làm khu du lịch. Dừng đây đi xuống. Có một cái đường mòn đi xuống, Khoai nghĩ là Khoai sẽ đi bộ xuống dưới coi thử. Mọi người sẽ thấy hai bên bờ đường đi sẽ là hai cái con kênh dẫn nước, và đây chính là cách mà người dân Bali người ta lấy nước trong ruộng. Người ta sẽ đến đây giống như cái bậc thềm, xong người ta có một cái rãnh nhỏ để dẫn nước vô. Xong nước nó sẽ không có vô trực tiếp đó nha, mà người ta có một cái hồ nhỏ ở đây, xong lại từ cái hồ nhỏ đó có thêm một cái rãnh nhỏ nữa, rồi nước nó bắt đầu chảy vô trong ruộng. Mọi người nghe thử nha. Xung quanh lúc nào cũng sẽ có cái tiếng nước chảy róc rách á. Tại vì dọc hai con đường của chúng ta sẽ có hai con kênh thủy lợi, nó chảy nước ở trong ruộng là một. Thứ hai nữa là xa xa có rất nhiều những con suối nhỏ, rồi thác nhỏ nữa. Thành ra lúc nào mình cũng nghe được cái âm thanh nước chảy, xong rồi tiếng dế kêu, mấy con ếch, mấy con này nọ kêu. Và Khoai thấy ở bên Bali người ta cũng hay ha. Người ta làm dịch vụ mà ruộng bậc thang như vậy mà người ta mở ra, người ta thu tiền vé cho khách du lịch là 50.000 rupiah một vé, là cỡ 70 80 ngàn tiền Việt Nam một vé. Thì tính ra là cũng cao so với bình thường, tại vì mình chỉ có một con đường đi bộ hoặc là chạy xe máy dọc qua một cái là hết rồi. Còn nếu mà bạn nào mà không thích đi cái đường này thì có thể đi lên trên cái khu mà thị trấn trên kia kìa, cái làng ở trên đó, thì mình sẽ không có bị tính tiền vé. Mình có thể uống cà phê hoặc là ăn uống gì trên đó, rồi mình nhìn cả ruộng bậc thang dưới này cũng được. Nhưng mà Khoai nghĩ là nếu mà có thời gian thì mình có thể
đi cái con đường này thử, mình đi dạo, đi xe đạp. Hoặc là như Khoai là hôm nay Khoai có chiếc xe máy nên Khoai không thể nào bỏ xe máy Khoai được. Khoai chạy xong một cái điểm nào đó mà Khoai thấy đẹp, Khoai dừng xe máy lại, Khoai đi bộ vòng vòng cũng được. Thì cảm giác rất là dễ chịu, cái mùi của lúa mà nó đang trổ đồng á cũng thơm lắm. Vì trong khu ruộng bậc thang này cũng không có nhiều dịch vụ, cho nên là Khoai quyết định là thôi mình rời khỏi nơi đây luôn. Ở trong đây cũng có mấy quán cà phê, mấy quán ăn, nhưng mà vì mùa này ít khách quá cho nên là mấy quán đó người ta cũng đóng cửa. Nếu mà mấy quán đó có mở cửa chắc là sẽ có nhiều lựa chọn để mà Khoai ngồi lại Khoai ăn trưa. Mình ngồi ăn trưa, mình ngắm ruộng bậc thang nhìn cũng thích. Có điều là không có nhiều lựa chọn lắm, nên là Khoai quyết định là thay vì mình sẽ ăn một cái quán ăn để mà ngắm ruộng bậc thang thì mình sẽ đi tới một cái quán ở gần bìa rừng. Mình sẽ ăn trưa ở đó và mình ngắm rừng. Thôi cũng được, ngắm ruộng hay ngắm rừng thì cũng là cây xanh hết thôi. Để ra khỏi cái khu ruộng bậc thang này thì Khoai sẽ chạy đâu đó cỡ 5 phút nữa. Trời vừa mưa xong cho nên là cái sương mù xuống nhìn thấy cũng lờ mờ. Còn cái đoạn này mọi người sẽ thấy là chiếc xe đang bị mắc kẹt ở giữa một cái dũng sình. Khoai cứ tưởng là nhảy xuống hay là xe nó có thể vượt lên được, nhưng không, chiếc xe nó kẹt luôn. Lúc mà Khoai chạy ra xa đó là Khoai đang tính điều khiển cái flycam bay xuống để nó quay xe. Ai giờ kẹt nên Khoai quay ngược lại, Khoai đẩy cái xe phụ luôn. Rồi một vài cái cảnh quay ở trên trời để mà nhìn thấy cái khung cảnh nguyên cái cánh đồng ruộng bậc thang bên đây cũng đẹp. Nhưng mà Khoai nghĩ mình là người Việt Nam, Khoai vẫn mê ruộng bậc thang ở Việt Nam mình nhiều nhất. Và ruộng bậc thang ở Hoàng Su Phì vẫn là một cái gì đó rất là đặc biệt trong lòng Khoai. Đi ruộng bậc thang ở bên Bali xong, Khoai nghĩ chắc là Khoai phải làm một cái chuyến quay lại ruộng bậc thang ở Đông Bắc Tây Bắc Việt Nam mình quá. Vậy thì chúng ta sẽ cùng nhau thẳng tiến tới cái quán ăn trưa ngày hôm nay, một quán ăn truyền thống. Và tại đây chúng ta sẽ được tham quan vườn tược của chủ nhà nè, tham quan một cái đền thờ nho nhỏ trong nhà và được nhìn người ta nấu một cái món ăn truyền thống ra sao luôn. Mọi người đợi Khoai nha. Mọi người sẽ thấy ở trước nhà của người dân Bali lúc nào cũng sẽ có một cái cổng để đi vô và có một cái bàn thờ. Ở hai bên cổng cũng có hai cái hộc nhỏ, hai cái bàn thờ nhỏ để người ta để những cái lễ cúng hàng ngày ở trong đây. Ở đây trang trí dễ thương quá, nhìn giống như mấy cái nón treo lên vậy. Nhưng mà sao không thấy có khách nha, chỉ có một mình cũng hồi hộp. Rồi để nón úp lại chứ không trời mưa tiếp. Giờ thì mời mọi người vô đây với Khoai để mình cùng nhau ăn trưa hơi trễ. Oh, hello. Can I use my camera? Thank you. I have reservation in Instagram. Dạ. Yeah. Ôi, có nhạc ở đây nữa. Wow, mọi người có thể thấy không gian á, rất là bên đây có mấy cái nhà truyền thống của người dân Bali đẹp lắm luôn. Mấy cái chạm trổ, mấy cái kiến trúc ở trên đây á, không khí làm cho mình cảm giác là mình đang thật sự ở nhà của người dân Bali. Before that, you want to see our garden? Little bit tour, maybe? Yes. Wow, amazing. Yeah, but I'm so sorry, our garden is like a little bit crowded because yesterday we have like a trouble with the rain, big rain, so you can see just a little bit. Yeah, don't worry about that. Wow. Ở đây bạn có một cái khu vườn cho nên bạn cho Khoai đi theo để mà tham quan luôn. Chắc anh quay này được rồi xua. Yeah. To plate the food. Thường thì mấy bạn nói là lá chuối sẽ dùng để làm dĩa để đựng đồ ăn. Yeah, spinach. Đây là rau dền của mình nè mọi người. And what is this? Khoai thấy rất là nhiều rau chứ. Pineapple. So after we make like pineapple juice, we put this one over here, so they can grow. Oh no, this is purple, and this. This just like grow like everyone can grow like like grass. Yeah, that grass. Yeah. Kiểu một cái loại cây dại. Cái bơ ở đây. Cái nghệ chắc luôn. This one is turmeric. Yes. Turmeric. Oh my god. Like this. Yes. Baby turmeric. Yes, you can. Yeah, you get. Một củ nghệ lớn. Những ớt này là chắc chắn là dùng cho nguyên liệu của cái sốt hoặc là những cái món ăn hàng ngày. Còn bên kia là cái cây khoai mì. Cái khoai mì này cũng hay ăn lá. Có ăn củ nữa nhưng mà bà con ở đây hay ăn lá hơn.
Cái lá khoai mì non này sẽ xào lên. Chichang. Ginger. Chichang. Cái này gừng mọi người. Balinese and we use from sambal. Sambal. Yeah, Sambal là một loại sốt. This is Bali sauce. Yes. Yeah. Sambal là một loại sốt có ớt nè, có hành tím, có tỏi và nó rất là cay. It's so spicy. Yes. Spicy sauce. So that this one will have like pink flower. The pink flower we use for the sambal. Giờ thì mình sẽ cùng nhau đi qua ngắm nhìn cái đền thờ của gia đình. Thật ra ở bên Bali hầu như gia đình nào cũng sẽ có một cái đền thờ, và đền thờ lớn hay nhỏ tùy vào cái sự đầu tư cũng như là cái sự tín ngưỡng của gia đình đó. Yeah. All of Balinese home have to must to have temple in their home. Yeah. This is our own temple. So we have the big one, and there's like a family, all the village people. You come here, maybe you see many temples. Yes. Can we get inside? Yes, you can. Oh, thank you. Thường thì người ngoài đạo sẽ không được vô trong đền thờ, nhưng mà hôm nay bạn cho Khoai vô. Hello. This is our temple, and we praying. Yesterday we praying, and this is our over to the God. Yeah. Maybe someday, maybe next day we are done. We believe we will stay here. So our child, our grandson will pray and see how we are in here. Yes. It's like for our ancestor. Yes. Đây giống như là ở Việt Nam mình gọi là cửu quyền thất tổ mọi người, giống như là những người đã mất, đã khuất sẽ ở đây và sẽ phù hộ cho con cháu ở nơi này. Nên là bạn nói là cái này giống như là một cái đền thờ, cái bàn thờ của gia đình, của gia tiên. Can we prepare for lunch? Oh, that's good for me. Yeah, it's our special. Ở đây mình có thể nhìn thấy được một cái tầm nhìn ra khung cảnh. Yeah, already cooking. Yeah, but we have like special welcome dish. That name is undang-wangi. That is from ginger, cinnamon, and lime. Yes, welcome drink. Yeah, of course I want to see you make our this dish. one. Yes. Okay. Thank you. Khoai muốn được nhìn thấy mọi người nấu ăn hoặc là làm những cái món truyền thống ở đây. Wow, là cái bếp của bạn. Gồm có sả, nghệ và quế. Ồ, cái mùi mà vỏ quế thơm lắm. Ginger, cinnamon and lemongrass. Yeah. Sả, gừng với lại quế. Okay. Gừng và chanh sẽ được bỏ vô trong đây cho nó thơm thêm. And lime. Yes. Wow. And we use little bit sugar. Bỏ xíu đường, just little bit sugar. Yeah. Do you like sugar? No, we like less sugar. Less sugar. Yeah. All of people come here, we give this one the welcome drink and we give the snack. Yes. Bạn nói khách nào tới đây thì bạn cũng sẽ chuẩn bị nước chào mừng cũng như là mấy cái đồ ăn vặt như vậy. Rồi. View đúng đã luôn, gió ở ngay khe núi thổi vô mát mát nữa. Đẹp ha. Mà cái nhà của bạn bên đó cũng đẹp kìa. Nhà bên đó cũng đẹp. Cái khuôn viên cũng đẹp. Ôi hên quá mình đã chọn một quán ăn trưa quá xịn. Cái tôm này xây bự xuống ngoài đây đánh bài. Nhưng mà chỉ ở dưới hay ta ở trên đâu có được đâu hả? Ở trên giống như là cái Ủa nhớ trên lên đấy hả? Anh đâu biết đâu. Ở trên đâu có cầu thang gì đâu. Ở trên đây là cái kho mọi người. Đúng nghĩa giải cảm luôn, bị mắc mưa cả ngày. Mùi thơm thiệt á. Xuân ly, anh ly. Trời, nhưng mà cái mùi quế nó mạnh quá, nó lấn át luôn mùi sả với lại mùi chanh. Wow. Nhiều chua chua ngọt ngọt nhẹ nhẹ mà nó ấm bụng. Cái mùi quế quá mạnh luôn, thơm phức. Mời Su uống. Might I know your name? Huy. Huy. Yeah. And you? Khoai. Why? Yeah, khoai lang thang is mean sweet potato wandering. Yes. So I can call you sweet.
Yeah, thank you. My name is Narisa. Narisa. Yeah, my Balinese name is Made. Made. Yeah, you can call me Made. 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 Yes, Made. Wow. Ồ, một cái đường để mà đi xuống giống như một khu rừng phía sau nhà mọi người ơi. Và ở đây làm từ cơm khô và nghệ mọi người. Wuriski. Nice to meet you. Chị đang lột hành tím. Thank you. Đây là cái bếp ở dưới. I said like the chichang, right? Yeah, ginger flower. Yes. This Wow, one. it's so beautiful. Use this one. Oh, con dao. Oh. Wow. Yeah, I'm from Vietnam. Vietnam. Yeah, so far from here. Vietnam, people Vietnam, I think Simbia fish Indonesia. Yeah. Yeah. Quá đẹp. So beautiful. Yeah. Bông gừng là một cái nguyên liệu để làm nên gia vị ở đây. So we make like this. This is sambal and we give turmeric. Cái bông gừng này sẽ được cắt nhuyễn ra, xong rồi trong đây có sả này, có hành tím, có ớt. Người ta làm một cái loại sambal, một cái loại sốt truyền thống. One spinach. I think like we have spinach in our garden, right? Yes. And this is spinach. Yes, rau dền luộc. We make this one for the vegetable. Yeah. Ở bên đây bạn có một cái bếp đang nướng rất là nhiều đồ ăn thơm phức ở trong này. Ồ. Mọi người sẽ nhìn thấy có cá này, người ta cuốn lá chuối ta nướng, rồi trong đây hình như đây là mấy con cá thôi. Còn cái món của Khoai đặt ngày hôm nay là gà mọi người, đã được cuốn giấy bạc và nướng lại. Hay là mình kêu thêm con cá không? Sao thấy ngon quá. Khoai nghĩ chắc là Khoai sẽ thử hỏi bạn đặt thêm con cá, tại nhìn con cá nướng cuốn lá chuối ngon quá. Can we order more one fish? Oh yes. Yeah. Looks so delicious. Oh, that's one. Yeah. Grill. Yeah, grill. We make sambal. Củ riềng, có nghệ, có ớt, có tỏi và nhiều ớt lắm. Và mọi người sẽ xay nhuyễn hỗn hợp này ra để làm thành cái sốt mà sa tế cay truyền thống của người dân Bali, người ta hay gọi là sốt sambal. Mỗi gia đình sẽ có một cái loại sốt khác nhau, một cái công thức làm sốt khác nhau, và đây là cái công thức của gia đình này. Sau khi mà cái hỗn hợp những cái loại gia vị này được xào với dầu thì mọi người sẽ để nguội rồi múc ra. Cái này được coi như là một cái loại sốt cơ bản, và từ cái sốt cơ bản này mọi người sẽ pha chế thêm tỷ lệ để ra những cái loại sốt khác nhau. Như này thì sẽ bỏ thêm dầu hào nè, bỏ thêm cái nước tương làm từ đậu phộng đặc biệt của người Bali. Sau đó sẽ chế thêm tương cà, tương ớt nữa để mà làm cái sốt riêng dành cho món cá nướng. Rồi, mọi người sẽ xào ở trên chảo cho nó hòa quyện lại với nhau thì chúng ta sẽ có một cái loại sốt sambal truyền thống. Và cái sốt của mình sau khi xào trên chảo thì bắt đầu thơm hơn nữa, và nó quện lại, nó kẹo kẹo lại. Và cái loại sốt sambal này sẽ dùng để quết lên trên con cá nướng. Gọi là cá nướng chứ thiệt ra là cá quấn lá chuối rồi nướng trong lò nướng thì nó gần giống như cá hấp mọi người. Cái hơi nước trong cá nó làm chín cá theo cái kiểu gần như hấp. Rồi mình quết lên trên này, rồi mình lại áp chảo trên cái chảo này, trên bếp ga cái nữa. Nhìn hay quá. Cái bàn nạo dừa á, dừa khô xong rồi để lên cái bàn nạo này, nó sẽ nhuyễn ra để mà trộn với lại rau dền. Người ta bỏ vô đây thêm xíu hành phi nữa. Xong rồi tỏi phi. Nguyên liệu cũng gần giống với lại đồ ăn Việt Nam. Yeah, we love spicy. Rồi, tỏi phi. Đi saute. Một cái loại ớt xào cay đã được xào sẵn rồi bạn đổ ở đây luôn. Không cay đâu, cái đó ngon lắm á. Wow. Thêm một xíu muối nữa là xong. Vậy là xong cái món rau luộc trộn salad của chúng ta. Một xíu bột ngọt nữa. Bên đây người ta cũng ăn bột ngọt.
Yeah, but just little bit. Yeah. Little bit. You can try it. Yeah, you can try this first, Yeah. and you can put your Okay. vegetable here. Cay nhẹ nhẹ, béo béo của cái dừa nạo, mà thơm cái mùi hành phi với tỏi phi. It's good for me. Oh, that is good. That's enough. Yes. No more. Yeah, no more. I need. Yeah, you can put here. Yeah. By my hand. Yes. Mình sẽ để đồ ăn mình vô đây. Good. Mình sẽ đến coi con gà của mình đã được mở ra. Con cá của mình đã được chiên xong với lại sốt samba, thơm phức. Wow. Bỏ vô cái dĩa. Hồi nãy á, là trước khi mà nướng con cá lại thì mình có quết một cái lớp sốt samba. Và bây giờ cái nồi sốt samba mà mình nấu lúc nãy á, mình lại cho thêm một cái loại lá đặc biệt nữa. Đây là in Việt Nam we call it lá é. Lá é. Lá é, yeah. Yeah, lá é in Việt Nam. Yeah. Same ingredient in Việt Nam. Oh yeah, we have like the same. Yeah. Rồi chị sẽ để cái sốt lên trên mặt cá nữa và chúng ta sẽ có một con cá tràn ngập sốt samba. Sốt đặc trưng của người Bali. Rồi, vậy là xong món cá của mình. Món thứ hai của chúng ta chính là con gà. Con gà đã được mở giấy bạc ra và mọi người có thể nhìn thấy đây là gà thả vườn nha mọi người, nên nó sẽ chắc hơn là gà công nghiệp. Đây chính là một cái vài loại rau củ phổ biến ở trong bếp của người dân Bali. Mọi người sẽ thấy có rau dền, có bắp, có củ su su, rồi có hành lá và cái này là rau dớn. Rau dớn ở Việt Nam mình hay luộc ăn á, thì ở đây người ta cũng dùng rau dớn để ăn tại vì rừng nhiều mà, nên là mấy cái rau này cũng là rau rừng mà quen thuộc. What is name in Bali? Paku. Paku. In Vietnam we call it rau dớn. Rau dớn. Right. Rau dớn. Rau dớn. Yeah. Urapaku. This name is urapaku. Rau dớn sau khi luộc á, cũng sẽ được trộn với lại một loại sốt samba đặc biệt, thì sẽ làm từ nghệ nè mọi người, một xíu sả và dừa khô. Cái rau dớn á, là đã được luộc lên và cắt nhuyễn ở đây là cắt nhỏ rồi, chứ mọi người sẽ không có để nguyên cọng bự, chỉ có cái rau dền á là để nguyên cọng bự thôi. Ớt, cái này gọi là sa tế ớt hả, rồi hành phi, tỏi phi, một xíu muối nữa. Yes. Dừa khô đã được nướng cho nó đen đen cái vỏ bên ngoài và được nạo như trong đây luôn. Ở Bali á, hầu như món salad nào cũng sẽ có trộn dừa khô vô trong đó, là một cái nguyên liệu mà không thể thiếu trong ẩm thực của người Bali. It's good. Vậy là chúng ta xong món salad thứ hai. Thiệt ra hôm nay là mình ăn một cái dĩa salad là đủ rồi mọi người, nhưng mà tại Khoai thích rau dớn á, nên Khoai kêu thêm dĩa salad rau dớn nữa, ăn coi rau dớn bên đây có khác gì Việt Nam mình không. Ở phía bên đây bàn thì mọi người đang chuẩn bị từ từ mấy cái món ăn kèm. This raw potato and heard from the chicken. Chicken liver. Yeah, chicken liver. Gan gà với lại khoai tây. Yes. Ở trong gian bếp này mọi người sẽ nghe thấy mùi của mấy cái sốt samba người ta chiên xào gia vị á, nó nồng nặc luôn, và cảm giác người mình nó ấm, mình hít rất là nhiều tinh dầu trong mũi. Có một cô dì bác ác xì kìa, là nãy giờ trời mưa hay là lạnh lẽo bao nhiêu, vô trong bếp này cảm thấy là người mình nó hừng hực trở lại, nó ấm trở lại và đang rất là đói bụng để mà được thử mấy món ăn nãy giờ. Và ngôi sao ngày hôm nay của chúng ta chính là con gà này, gà thả đồi, món chính của Khoai, món mà Khoai trông đợi nhất để mà được coi cách làm ra sao. Và vẫn như cũ, con gà sau khi được nướng xong mình sẽ chế lên một cái lớp sốt samba dày, và cái sốt này mọi người sẽ thấy hơi lỏng hơn cái sốt hồi nãy mà mình chế lên cá, tại vì sốt này sẽ nhiều tương cà tương ớt hơn chút. Your food is ready, so take your food in your. Yeah. I can have you one hand. Oh yeah. Okay. Yeah. One. And you want to. Okay.
You want to extra rice because the packet is not include rice. Yeah, of course. Two rice. Two rice. Okay. Thank you so much. Okay. Mình sẽ bưng trước cái này lên. Wow. Mọi người sẽ thấy cái gà đó, cái sốt gà nó sẽ hơi sền sệt hơn với cái sốt cá là hồi nãy chị có bỏ vô thêm tương cà, cho nên là nó lỏng ra hơn. Mình cảm giác mình cũng giống nhân viên phục vụ mới tuyển. Cái bàn này có vẻ nhỏ so với những món ăn mà mình đặt ngày hôm nay. Đang chuẩn bị ăn thì Khoai nhìn thấy anh chủ nhà, anh bắt đầu xếp những cái miếng lá chuối có cơm ở trên vô trong mâm lễ. Là Khoai biết là anh bắt đầu chuẩn bị làm lễ rồi. Thường thì một ngày người dân Bali làm lễ rất nhiều lần trong ngày, hoặc nhiều khi có gia đình người ta làm một lần thôi. Nhưng mà cái mâm lễ thì mọi người sẽ nhìn thấy ngoài cơm ra hay có những cái bông trên đó nè, có một cái cây nhang và có thể có tiền, có những cái món đặc sản địa phương được bỏ vô trong một cái khay làm bằng lá dừa. Rồi người dân sẽ đặt mâm lễ lên trên cái chỗ đền thờ và bắt đầu làm phép hoặc là cầu nguyện. Cái việc mà dâng mâm lễ này không nhất thiết là mình phải dâng lên trên những cái điện thờ. Mình có thể để ở các góc nhà, để trên mặt đường, hoặc thậm chí là để trên mặt đất, hoặc là những cái nơi có những cái gốc cây lớn. Người dân Bali quan niệm là thần linh sẽ có ở khắp mọi nơi, ở xung quanh, và bất cứ nơi nào người ta vẫn có thể để những cái mâm lễ. Quan trọng là niềm tin ở trong lòng nữa. Không chỉ dâng lễ lên trên thần linh, người dân còn dâng lễ lên trên cho tổ tiên và cầu mong những cái điều bình an. Việc làm này nó lặp đi lặp lại mỗi ngày. Cho nên là nếu mà ai du lịch Bali là mọi người sẽ thấy khắp nơi, khắp mặt đường, khắp các điện thờ đều có những cái mâm lễ, mới có, cũ có. Nên mình đi trên mặt đất mình thấy những cái mâm lễ trên đất mình nhớ né né qua nha mọi người. Giờ thì chúng ta sẽ quay lại bàn ăn và tiếp tục với bữa ăn của mình ngày hôm nay. Ủa, sao có gà luộc nữa hả Su? À, mình có thêm nữa. Cá. Gan gà. Wow, Susaman. Trời đẹp quá. Quá nhiều món ăn cho ngày hôm nay mọi người. Chắc Khoa sẽ bỏ bớt mấy cái nhỏ nhỏ này xuống đất để mà mình có chỗ để mình để đồ ăn. Rồi. Và đây chính là bữa ăn trưa của chúng ta, giữa khu rừng và không khí rất dễ chịu. Đói bụng nữa. 300.000 rupiah là cỡ 400-500.000 tiền Việt Nam cho nguyên một cái mâm lớn này. Nhiều đây chắc là phải 3-4 người á, nhưng mà lỡ đói con mắt nên kêu hơi nhiều. Bây giờ mình sẽ cố gắng ăn nha mọi người. Đầu tiên là rau dớn. Rau dớn là cái món mà rất quen thuộc ở Việt Nam mình. Mình sẽ trộn thêm xíu cái hành tỏi phi và ớt phi ở đây. Rồi để vô trong đây. Rồi mình sẽ gấp mọi thứ một chút mọi người. Ví dụ ở người dân Bali người ta hay thích ăn một cái mâm cơm, một cái dĩa cơm mà có nhiều phần ăn xếp xung quanh cái cục cơm vậy nè. Khoai cũng sẽ bắt chước Khoai làm vậy luôn. Xíu đậu chiên. Rồi cái này một cái loại sốt samba đặc biệt, bông gừng. Đây xíu nha. Cái này chắc là kiểu chua chua á, Khoai nghe cái mùi chanh rất là thơm. Rồi một cái loại rau mà rất là quen thuộc ở Việt Nam, đó chính là rau dền. Rau dền. Rồi bây giờ là mình chỉ cần xé gà, bỏ gốc này rồi mình ăn chung thôi. Khoa sẽ ăn trước cái rau dớn này coi sao nha. Thơm mùi xả lắm luôn. Rau dớn nó sẽ hơi có vị nhớt nhớt nhẹ, nên khi người ta luộc lên cắt nhuyễn ra trộn với gia vị và sả thì cái mùi sả nè, cái vị cay của ớt nó lấn át mọi thứ, mọi người, nó không còn mùi rau dớn quen thuộc nữa và nó sẽ hơi mặn. Khoai sẽ ăn thử cái gan này. Đây là cái gan được xào với lại khoai tây. Mình cũng ăn, bỏ miếng lại, bỏ miếng cơm lên. Cái món này quen thuộc người Việt Nam nè. Gan gà người ta xào với lại tỏi phi rất là thơm, xong mà bỏ xíu khoai tây nữa. Này rất là giống món ngan cháy tỏi ở ngoài Bắc mình nha. Chỉ có điều là cái cách làm thì nó sẽ hơi cay hơn và nó nhiều gia vị hơn. Đây có khoai tây. Rồi Khoai sẽ thêm một muỗng nữa, nhưng mà Khoai sẽ bỏ cái phần mà bông gừng lên trên đây nữa. Rồi. Lấy miếng gan bự bự. Cái bự bự ăn mới đã, mới béo. Mời mọi người nha. Cái bông gừng, thứ nhất là nó thơm, cái mùi nó rất là sảng khoái luôn. Mà người ta có bỏ chanh vô nữa, nó chua chua, nó kích thích vị giác. Đây là khoai tây hả? Khoai tây với lại gà, cái gan gà, bỏ bông gừng lên. Bao ngon, em thử đi.
Ngon mọi người ơi. Khoai nghĩ là khoai hợp với cái này nè. Nó giòn. Cái bông gừng nó sẽ không có cứng giống như là cái sả đâu, mà nó giòn mà thơm cái mùi gừng thoang thoảng, mà cái vị của bông gừng vừa mới hái vô á, nó có cái vị giống như là cái vị mà cỏ tươi, giống như mọi người lần mà mọi người đi qua một cái cánh đồng lúa hoặc là qua mấy chỗ người ta vừa mới cắt cỏ, cái mùi thơm nó nồng lên nên cảm giác nó rất là tươi mát luôn á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tới cái món chính của chúng ta là cá và gà. Con gà ở bên Bali thường Khoai thấy cái size nhà gà cũng nhỏ nhỏ, Khoai sẽ xé ra nha. Nó mềm. Mình sẽ bứt nó ra. Rồi, một cái miếng gà, một mặt thì đẫm sốt, còn một mặt thì trắng phao, trắng bóc luôn. Khoai đã rửa tay rồi cho nên là Khoai có thể ăn bằng tay luôn, mọi người thông cảm Khoai nha. We already have. Thank you. Anh hỏi là có khăn giấy chưa? Rồi, mời mọi người. Cái sốt samba quá thơm. Con gà thả vườn nhưng mà đã được nấu hơi mềm, mặc dù mình ăn vô mình vẫn còn cảm giác được vị chắc á, nhưng Khoai nghĩ là do được nướng lâu quá cho nên phần thịt gà nó hơi khô. Nó mềm nhưng mà mềm khô, nó không có còn cái sự mọng nước của thịt gà nữa. Mọi người sẽ thấy nè, hầu như ở phía trong thịt gà nó không còn cái mọng nước nữa mà nó đã khô ráo luôn rồi. Và cái ngon của gà ở đây sẽ phụ thuộc vô cái sốt này. Mình sẽ quết một miếng sốt. Sau khi mà quết với sốt thì thịt gà, cái mùi vị, cái hương vị của sốt nó làm cho tăng thêm cái vị ngon của thịt gà. Và Khoai bắt buộc Khoai phải ăn với cơm mọi người, tại vì sốt này nó rất là đậm đà. Mình sẽ bóc miếng cơm mình ăn. Khoai nghĩ hai người á kêu một con gà này với một cái phần cơm về, hai người chia nhau ăn là no á. Khoai tự nhiên Khoai thấy cái cơm với lại gà ngày hôm nay Khoai kêu nhiều quá. Sư ăn thấy sao? Chắc ngon nhất trong lúc bữa giờ đi Bali. Mưa lớn quá không biết mọi người nghe giọng Khoai rõ không? Sau khi mà ăn xong cái gà nướng á thì Khoai chuyển sang ăn cái món gà hầm gà luộc này. Cái món này là Khoai đói con mắt. Khoai thấy người ta làm nguyên một cái nồi gà luộc hấp dẫn quá nên Khoai kêu là cho em một góc tư con gà. Và Khoai đang xé cái phần mà ức gà, nhưng mà nhìn ức gà vẫn còn mềm, không có bị khô quá nên chắc là sẽ ngon hơn cái gà nướng nãy. Cái món gà hầm thì Khoai cảm giác nó ngon hơn gà nướng nha mọi người. Tại vì cái thịt gà nó vẫn còn độ ẩm. Và khi mình ăn chung với lại cái ớt phi, hành phi và tỏi phi, mình rắc lên trên như vậy, rồi mình ăn chung với thịt gà, nó lại thơm phức à. Wow. Mời mọi người như Khoai nha. Lấy cái bông gừng với hành tím này đi. Nó chua chua ăn với gà chắc là hợp. Kẹp lên trên gà, kẹp với cơm. Cái bông gừng quá xuất sắc. Wow, sốt dày quá, cái thịt cá nó nằm lẫn ở phía dưới luôn. Xin chào em thịt cá. Xin một miếng thịt nha. Khoai sẽ để qua đây. Lấy cái phần bông gừng yêu thích của Khoai để lên trên. Rồi, muốn một cái muỗng đầy cơm, cá và bông gừng. Mời mọi người với Khoai nha. Cái bông gừng chua chua nó làm cân bằng tất cả. Cái sốt nó đậm đà tới mức á Khoai không còn cảm nhận được vị thịt cá luôn. Giống như là những cái món ăn này mình chỉ cảm nhận được cái vị sốt, còn cá hay gà nó chỉ là phụ thôi. Có thể một phần nữa là vì ẩm thực Việt Nam mình á, mình ăn ít sốt quen rồi, nên khi mình ăn mình sẽ cảm nhận được vị thịt hoặc là vị cá rất là rõ. Còn ở đây vì sốt nó chiếm phần lớn, nhưng khi mình ăn á, cái vị của sốt nó lấn át hết vị của thực phẩm. Cái sốt samba này nó có nhiều cách biến tấu lắm, và mỗi loại sốt người ta lại gọi tên khác nhau.
Thường có những cái loại sốt mà rất nhiều ớt và có cả mắm ruốc trong đó nữa. Và có những cái loại sốt là có hành phi, tỏi phi, có những cái loại sốt có cả cà chua, có cả dừa xay, dừa nạo trong đó nữa. Nói chung là một cái thế giới sốt luôn, người ta biến tấu rất nhiều cách khác nhau. Và đồ ăn ở Bali ngon hay dở sẽ tùy thuộc vào sốt. Những món ăn đơn giản nhưng mà người ta chan cái sốt lên trên mặt, thì khi mà mình trộn cái sốt đó với lại đồ ăn thì nó sẽ tạo ra được cái hương vị đặc trưng của cái quán ăn đó. Khoai sẽ ăn thử thịt cá mà ít sốt nha. Cá tươi, vẫn còn vị ngọt tự nhiên của cá và không hề bị tanh. Rồi, cả bữa ăn ngày hôm nay của chúng ta là 304.000 mọi người, là cỡ 450-500.000 tiền Việt Nam. Trời tối hôi hồi lùi luôn rồi. Wow. Vì trời chuẩn bị chuyển mưa cho nên là Khoai quyết định là mình ngồi ở đây để đợi cho tạnh mưa mới về. Tại Khoai đi xe máy mà không có áo mưa nữa. Xong rồi chụp hình với anh chủ quán nè. Anh chủ quán cũng hỏi luôn là kênh YouTube của Khoai là gì. Many. No, just lucky guy. 2 million. Yes. So my video. Video. Okay. Today the Khoi Lang Yes, Khoi Lang Thang from Vietnam. YouTuber. Wow, very famous YouTuber. Thank you for come. Thank you so much for the delicious food today. Yeah. How your food? Good. My food. Yeah. Your food so good. Yeah. I eat a lot. Thank you, so sir. much. I watch your video and in YouTube. YouTube. Thank you. Oh, with my guest. Many today. Thank you. Và Khoai ngồi ở quán cho tới 1 tiếng mấy đồng hồ sau, mưa càng ngày càng lớn, cho tới khi chiều luôn rồi, hết khách trong quán rồi. Và hai anh chị chủ quán bắt đầu thay đồ lễ đẹp thiệt đẹp để chuẩn bị đi lễ, mà Khoai vẫn còn ngồi đây. Đây là trang phục đi lễ của hai vợ chồng chủ quán. Wow, so beautiful. Bali culture. Sini, come in, you di tengah. One picture with. You di tengah. Quay phim ha anh. Và vì bộ đồ của hai anh chị chủ quán quá đẹp cho nên là chụp một tấm hình làm kỷ niệm mới được. Hai anh chị chủ quán quá dễ thương và nhiệt tình. Okay, bye. Okay, bye. Yeah, Thank you very much. You come in. Thank you so much. Bye. Vì hôm nay là ngày lễ lớn ở Bali và mọi người đang làm một cái lễ liên quan tới những cái vật sắc nhọn cũng như là kim loại, cho nên đó là bà con sẽ cầu nguyện từ sáng cho tới tối tới chiều. Và Khoai cũng ở đây ở trong quán cho tới 5-6 giờ chiều mà trời cũng không tạnh mưa, cho nên á là bạn chủ quán mới nói là ui bạn tặng cho 2 cái áo mưa nè, mặc vô đi về đi chứ đợi lâu lắm. Thì Khoai cũng mặc áo mưa vô, chùm cái bọc che mưa cho cái cặp, rồi bắt đầu hai anh em lên xe xuất phát luôn. Dọc đường đi á, dù là trời mưa lớn nhưng mà Khoai thấy vẫn rất nhiều người đi lễ, và cả một cái đoàn người đi bộ, người ta đi xuyên mưa để đi lễ luôn. Rồi có những người đi bằng xe hơi, những người đi bằng xe máy, và cả một cái hàng xe dài mấy cây số kẹt thì kẹt để mà xếp hàng cùng nhau đến những ngôi đền lớn của đảo. Và dọc các cái con đường chính thì đường nào cũng kẹt xe hết, và kẹt tới tối, thậm chí tới 7-8-9 giờ tối vẫn kẹt. Tự nhiên Khoai thấy đợt này Khoai qua Bali may mắn ghê, Khoai không có tính toán gì nhiều hết, nhưng mà Khoai lại đi ngay đúng cái dịp lễ lớn, thành ra cảm nhận được cái không khí của bà con nơi đây. Giờ thì clip này cũng dài quá chừng rồi. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây, và nhớ bấm đăng ký, bấm like nếu mà thích clip này, và bình luận bên dưới nha. Khoai sẽ đọc hết. Và chào tạm biệt mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau trên kênh Khoai Lang Thang nha.